Chào các anh chị. Hôm nay là tôi đã nhận được tiền tài trợ của em rể tôi gửi từ Hàn Quốc qua là 300 đô. Thì với cái khoản tiền này thì tôi đã đi mua cái điện thoại mới và cái điện thoại Samsung Galaxy J4 với cái giá là 3,5 triệu. Còn cái điện thoại trước mà lúc mà tôi quay mấy cái video clip trước đó là có cái giá là 1,7 triệu, là cái điện thoại Lenovo. Thì trước mắt là tôi còn ở Việt Nam nên tôi chưa có giới thiệu được cái gì về thế giới tư bản nhiều hết trơn, chỉ giới thiệu điện thoại Samsung và chai nước Coca. Thì vì mình là thế giới đại đồng không, thì tôi ở Việt Nam tôi chỉ giới thiệu được những địa điểm ở Việt Nam, rồi sau đó tôi lại giới thiệu những cái món đồ mà của thế giới tư bản họ bán. Cũng chỉ đơn sơ vậy thôi, rồi mình làm kinh tế với nhau mà sống chứ cũng đâu có cái gì gọi là khó khăn đâu. Hồi sáng đó là tôi nói tới cái vấn đề gọi là chủ nghĩa tư bản biến thể, là những cái người vô sản mà khi mà họ được đầu tư đó, họ thoát nghèo và họ trở nên giàu có đó, là những cái người tư sản biến thể. Hồi sáng tôi nói tới 3 trường hợp. Là trường hợp thứ nhất là họ sẽ hòa đồng với những người tư bản gạo cội. Trường hợp thứ hai là họ đứng một mình trong những cái cộng đồng. Và trường hợp thứ ba là họ sẽ thân với những người vô sản. Và cái trường hợp thứ tư là họ thân với những người tư sản ở nước ngoài, nghĩa là ở những cái nước khác mà có mối quan hệ làm ăn với những nước tư bản. Thì theo như các anh chị biết là ở thế giới vô sản, thế giới cộng sản là hồi đó tới giờ là họ chỉ là toàn là giới vô sản thôi. Mà ngày hôm nay khi kinh tế đã mở ra rồi là họ sẽ có những cái người tư sản biến thể giống như vậy, là từ những người vô sản mà đi lên. Họ có một cái nếp sống gọi là bình dân như những người vô sản. Tại vì sao? Tại vì chính phủ của nước cộng sản sẽ đầu tư cho họ để họ thoát nghèo, chứ không phải tự nhiên mà họ thoát nghèo được. Không phải tự nhiên mà họ lên vô sản, họ lên thế giới tư bản được. Không phải tự nhiên mà họ có thể sống cuộc sống thượng lưu được. Đó là chính phủ đã đầu tư cho họ. Và với cái sức lao động của họ đó là họ đã đạt lên được cái giới thượng lưu. Họ đã có cuộc sống của một giới thượng lưu, của một người thượng lưu đó. Vì vậy mà những cái người thuộc thế giới tư bản gạo cội đa phần là họ đầu tư những cái doanh nghiệp FDI, là họ đầu tư 100% vốn đầu tư nước ngoài, chứ không có cái mối liên hệ gì ở đây giữa những người thuộc thế giới vô sản và những người thuộc thế giới tư bản. Để mà bắt được một cái đường dây liên hệ mới đó, mà nó khác với cái đường dây liên hệ mà hiện tại các anh chị đang có đó, là những người tư sản biến thể này nè, ở bên cái thế giới tư bản này, họ sẽ sang các cái nước gọi là những cái nước vô sản và những cái nước đang phát triển, và thậm chí là những cái nước thuộc thế giới thứ ba, để họ đầu tư ở đây nó không phải là mình đầu tư doanh nghiệp FDI 100%. Tại vì là những cái người tư sản biến thể đó là họ là những cái người vô sản, họ sẽ liên kết đầu tư với những cái người tư sản biến thể ở cái nước sở tại đó. Nghĩa là có thể là đem công nghệ qua, rồi có thể là hợp tác làm ăn gì đó, rồi sau đó rồi mới là chia lợi nhuận với nhau. Đó là cái mô hình kinh tế mới, là nó chia ra hai thành phần. Nghĩa là cái thành phần gọi là những doanh nghiệp đa quốc gia, là những người tư sản gạo cội đó, là họ sẽ đầu tư theo kiểu 100%, gọi là doanh thu đầu tư 100% gọi là vốn đầu tư FDI, là của nước ngoài đầu tư qua. Còn những cái người mà tư sản biến thể đó, họ sẽ đầu tư chỉ dọn dẹn là tầm 30 cho tới 50%, và họ phối hợp với những người tư sản ở nước sở tại để mà lập nên những cái thương hiệu mới. Và những cái thương hiệu mới đó nó cũng có thể là nó mang tầm quốc tế. Và những cái thương hiệu mới đó nó sẽ cạnh tranh lại với những cái thương hiệu của những người tư bản gạo cội.
Nhưng mà những cái thương hiệu mới đó nó sẽ làm không có lại những cái thương hiệu tư sản gạo cội. Ví như Việt Nam có Bphone, còn Hàn Quốc thì có Samsung. Thì làm sao mà Bphone của Việt Nam mà có thể mà sánh ngang với Hàn Quốc được. Cho dù gì đi chăng nữa thì Việt Nam cũng chỉ phát triển giỏi lắm là cái tầm Đông Nam Á là cùng. Cái Bphone nó chỉ bán được cái tầm Đông Nam Á là cùng, chứ không thể nào mà gọi là tiếng tăm mà lấy lừng như là Samsung được. Thì đó là cái lý do tại sao mà những người tư sản biến thể đó họ nắm tay với nhau để mà làm ăn. Và trong đó có cái phần của chính phủ, gọi là chính phủ tư bản. Các anh chị phải đi theo họ, các anh chị đi theo cái giới tư bản mà biến thể của các anh chị đó. Rồi các anh chị đi qua cái dùng thế giới vô sản này để mà làm ăn. Và đó là một cái đường dây liên kết gọi là chằng kéo với nhau. Và đó cũng là một cái sự kèm kẹp dành cho những người thuộc thế giới tư bản, là những người tư sản gạo cội. Họ không thể nào mà một mình anh họ thao túng cái thương trường được. Họ qua mặt cả chính phủ hai bên rồi họ thao túng luôn. Nghĩa là khi mà họ đầu tư đi nhiều quốc gia quá, cái doanh thu họ lớn quá, thì chính phủ nước sở tại và cái chính phủ mà cái nơi mà sở hữu cái thương hiệu đa quốc gia đó sẽ không có làm gì được họ. Họ muốn làm gì họ làm. Và khi mà họ đầu tư như vậy, họ đầu tư ở nhiều nước khác nhau, cái khả năng mà trốn thuế của họ là cái khả năng đó nó trên 90%. Nghĩa là khi mà họ thâu được những cái nguồn nguyên liệu khác, những cái nguồn lao động rẻ tiền, là cái khả năng mà trốn thuế của họ là kể như là tuyệt đối. Các chính phủ không thể nào bắt họ được, không thể nào mà bắt trốn thuế được. Anh có thể bắt trốn thuế là trong phạm vi của quốc gia của anh thôi, chứ làm sao mà anh bắt trốn thuế, mà anh bắt trốn thuế quốc tế thì làm sao anh bắt được. Đó là cái lý do là cái tổn thất. Cái tổn thất đó nó không chỉ là dành cho chính quyền sở tại, mà nó dành cho cả những cái chính phủ lớn như là chính phủ Mỹ hoặc chính phủ Nhật Bản đều phải chịu cái tổn thất đó. Cái tổn thất đó là gọi là cái tổn thất khi mà các anh chị thành lập những tập đoàn đa quốc gia, là các anh chị phải chịu những cái tổn thất đó. Mà cái tổn thất đó là nó dành cho cả hai bên, thế giới vô sản và thế giới tư bản đều phải chịu cái tổn thất đó. Nghĩa là mình hai chính phủ ngồi đó mà để cho những người tư sản gạo cội, là những người không có tiền đó, họ qua mặt và họ chèn ở đây, họ lòn lách cách làm sao đó là họ có thể trốn thuế được. Cũng giống như Coca hồi ngày xưa đi, Coca-Cola đi, đầu tư qua Việt Nam đã kê khai lỗ 10 năm. Thì trong cái khoản lỗ 10 năm đó thực chất Coca không có lỗ, nhưng mà nó chênh lệch cái phần gọi là nguyên liệu nhập khẩu. Chính vì cái như vậy đó là Coca mới lỗ. Thì các anh chị biết rồi, một cái nền kinh tế mà họ lỗ ở đây, họ đâu có đóng thuế đâu, nhưng mà họ lại được lời ở bên chỗ các anh chị. Cái đó là tổn thất cho hai bên luôn, chứ không phải nói chi mà Việt Nam. Thì thậm chí nước Mỹ họ vẫn phải chịu tổn thất đó, họ không thể nào mà trốn được cái đó. Và chính những người tư sản biến thể đó sẽ là một cái gọi là một bức tường lửa, một bức tường ngăn, là không cho họ trốn thuế. Tại vì khi mà họ trốn thuế là họ sẽ không có được sự ủng hộ của những chính phủ. Mà khi mà họ không được sự ủng hộ của những chính phủ nữa thì thị trường không mở cửa. Mà thị trường không mở cửa thì nó sẽ dẫn đến là cái cơ hội làm ăn cho những cái người tư sản biến thể. Mà nếu mà các anh chị mà đưa cái nhóm tư sản biến thể lên, là những người tư bản gạo cội họ sẽ tự chỉnh đốn họ. Mình ở đây mình không nói, mình không bắt họ. Tức là anh có thay đổi hay không, hay là anh có gọi là anh có trốn thuế hay không, ở đây tôi không có vạch lá tìm sâu. Tôi đâu có rảnh đâu đi bắt anh, tôi không cấm anh muốn trốn tùy anh thôi, vậy thôi. Rồi thời gian sẽ trả lời cho tất cả. Khi mà tôi bắt được anh rồi, tôi sẽ đóng cửa thị trường lại, tôi không cho anh đầu tư nữa. Thì cái tổn thất đó thuộc về ai? Thuộc về anh, chứ không phải là thuộc về những chính phủ. Tại vì những chính phủ họ chỉ làm ăn với nhau rồi gọi là chân thực với nhau thôi. Chính phủ là họ có cái gọi là cái đường dây riêng. Nghĩa là nếu mà tôi bắt cái phe tư bản gạo cội, tôi vẫn còn là cái phe tư bản mới nổi, là tư sản biến thể đó, từ vô sản lên tư sản đó. Tôi vẫn là còn một cái đường dây đó, tôi không có gì phải suy nghĩ. Thấy không? Mà nếu mà anh mà trốn thuế mà khi mà những hiệp hội đi, những cái nền kinh tế quốc tế đi, như là WTO đi, hoặc ASEAN đi, nó bắt được đi,
Thì tôi bảo đảm với các anh chị luôn, ngày hôm nay là kinh tế thị trường là nó là một khối, như là Liên minh châu Âu đi, EU đi, ASEAN đi. Một khi mà ASEAN bắt được đi là cái cánh cổng 11 nước ASEAN sẽ bị khóa lại ngay lập tức. Thậm chí cho dù đó là Samsung hay là Boeing hay Airbus gì đó, tôi cũng không, nói chung là mình ở đây mình chỉ ví dụ thôi, chứ mình cũng không có nói rõ là ai, tại vì mình đâu có bắt được ai đâu mình nói, mình chỉ ví dụ thôi. Thậm chí là những công ty lớn như vậy mà một khi họ trốn thuế, một khi họ qua mặt chính phủ hai bên để mà họ thâu cái lợi nhuận về họ, là họ sẽ bị khóa cửa thị trường, sẽ bị niêm phong tài sản. Lúc đó là họ không có làm ăn gì được hết trơn. Nhưng mà người tư bản họ sợ nhất cái chuyện là cái chuyện mất tiền, mất cái doanh thu của họ. Thay vì họ trốn thuế 10 đồng, phải không, mà họ bị mất cái thị trường lời tới 50 đồng, họ thì thay vì như vậy họ sẽ làm ăn chân chính, họ sẽ không bao giờ dám trốn thuế. Tại vì mất cái thị trường 50 đồng, tổn thất rất là lớn. Trốn thuế có 10 đồng thôi mà mất tới 50 đồng lần, rồi mất luôn cái phần trốn thuế luôn. Rồi người ta phá cửa thị trường, rồi từ đó trở về sau đâu có làm ăn cái gì được nữa đâu rồi. Đó là lý do tại sao mà những người tư sản gạo cội họ sẽ làm theo ý các anh chị. Ở đây là mình không bắt người ta làm, nhưng mà mình cho người ta một cái option thứ hai, tức là một cái lựa chọn thứ hai. Nếu như anh trốn thuế, tôi phá cửa thị trường. Còn nếu như anh không trốn thuế, anh làm ăn đàng hoàng thì thôi. Thấy không? Ở đây tôi đơn giản, chứ không phải là mình nói đi ra mình ra được giống như hồi đó như Lenin đi, đánh đổ tư bản, mình tịch thu tài sản của người ta, nói vậy nghe chết quá. Nhưng mà anh phạm lực, anh trốn thuế, tôi có quyền niêm phong. Khi nào mà anh trả đủ cái số tiền thuế đó, tôi mở ra cho anh làm ăn tiếp. Chứ ở đây nó không tịch thu, là nó không phải tịch thu mà gọi là niêm phong. Đó. Nó phải có lực, nó phải có cái sự ràng buộc, chứ anh vô đây anh muốn làm gì anh làm đâu được. Thậm chí qua Mỹ luôn được, thậm chí đi qua bên Mỹ luôn anh làm ăn luôn, anh vẫn phải chịu cái chuyện đó. Mà ở nước Mỹ người ta phạt trốn thuế rất là gắt gao, thậm chí cái doanh nghiệp nào mà trốn thuế là có thể gọi là bị phạt một lần thôi, là có thể gọi là phá sản, là không thể nào mà chịu đựng nổi. Giống như vậy đó. Nói chung thì tôi đang ở ký túc xá thì cũng có nhiều cái âm thanh lạ tai, mong các anh chị cũng thông cảm. Tại vì bây giờ tôi là một người vô sản, chứ tôi đâu có ở nhà lầu xe hơi gì đâu, mà tôi ở ký túc xá vậy thôi. Và tôi ra Hà Nội tôi chỉ đem có 2 bộ đồ thôi. Và sắp tới là tôi nghĩ là tôi sẽ nhận tiền tài trợ lên tới tầm khoảng 1.500 cho tới 2.000 đô đó, để mà tôi đi du lịch vòng quanh miền Bắc đó, để cho các anh chị có một chút xíu cống hiến từ thế giới tư bản. Chứ không lẽ thế giới tư bản giàu vậy đó, giàu có vậy đó, mà tôi lấy có 300 đô thì tôi thiệt, 300 đô đối với các anh chị nó còn thua mua một ổ bánh mì. 300 đô có là cái gì với các anh chị đâu. Bởi vì tôi sẽ lấy thêm tiền nữa, là tầm có khoảng 1.500 tới 2.000. Chỉ có như vậy thôi, tức là các anh chị có cống hiến đó, đủ cái sức gọi là so với cái thế giới vô sản của tôi nè, là 450 triệu là đã quá đủ. Như vậy là thuyết phục được đôi bên đều chấp nhận cái chuyện đó. Chứ còn mà nếu bây giờ tôi lấy có 310, các anh chị nghĩ đi, ở cái nước Việt Nam này cái 300 đô người ta coi có ra gì, có mấy triệu bạc. Trừ khi nào mà thằng mấy chục triệu thì có cửa, tức là mình cũng tạm gọi là cống hiến được. Thì tạm thời là như vậy thôi. Thì tôi cứ xài hết 300 đô này đi, rồi sắp tới tôi tính sao. Chứ còn bây giờ mình cũng đâu nói trước được cái gì. Còn cái chuyện mà di sản biến thể là các anh chị nên nhớ, các anh chị phải dùng cái giới tư bản biến thể là như là một cái vách ngăn cho tất cả những cái hành động nào mà gọi mà chuẩn bị là thâu tóm thương trường, hoặc là lòn ra sau lưng những chính phủ, rồi nhập hàng từ bên đây, cái xào hàng qua bên kia, phải không, cái chẻ hàng qua bên họ rồi trốn thuế. Là cái giới tư sản biến thể họ sẽ ngăn được những cái chuyện đó. Tại vì một khi mà chính phủ bắt được rồi đó, cái cánh cửa thị trường sẽ khóa lại, và nguồn và lợi ích nó thuộc về ai? Thuộc về những giới tư sản biến thể. Họ sẽ rất là ủng hộ các anh chị làm cái chuyện đó, phải không? Và giới tư bản họ không thể nào mà gọi là ngang tàn được, họ không thể nào qua mặt chính phủ được, buộc lòng họ phải chấp nhận cái chuyện đó. Mặc dù họ không thích, họ cay đắng lắm, nhưng mà họ phải chấp nhận thôi. Ở đây là thị trường mà, tức là mình tính theo kiểu thế giới tự do thôi. Tôi không bắt anh như những người cộng sản,
tôi không bắt anh làm chuyện đó, nhưng mà tôi cho anh thấy cái lựa chọn thứ hai thôi. Có những chiến lược thứ hai họ đang trực chờ ở đó, mà nếu anh làm tầm bậy thôi là những cái người kia họ hốt hết, thấy không? Vậy thôi. Và tự nhiên anh sợ cái anh làm đúng rồi, chứ giờ tôi đi theo tôi la anh đó, tôi ra lực lệ được chắc gì anh đã làm. Thậm chí anh còn kêu gọi người dân, anh kêu gọi những cái người anh bung tiền ra, anh kêu gọi những cái người nhân viên của anh đi biểu tình chống đối lại những cái chính sách mình gọi là những cái chính sách hà khắc, ví như cấm trốn thuế đồ này kia đó. Nó có nói thì dễ thôi, nhưng mà làm nó khó. Cấm buôn bán ma túy đâu nói được thôi, chứ làm sao mà được đây. Người ta tự do, người ta làm ăn, mình làm sao cấm được. Mình muốn cấm cái chuyện đó là mình phải cho người ta một cái gọi là lựa chọn thứ hai. Mà nếu mà anh không làm đúng thì cái người kia sẽ hốt hết. Tôi ở đây chính phủ tôi đâu có tổn thất gì đâu, anh có lời thì tôi cũng có thôi, bên kia có lời tôi cũng có thôi, bên nào có lời tôi cũng được, tôi cũng không cần quan tâm mấy chuyện đó. Bên nào tôi cũng cổ phần 30% vậy thôi. Vì anh phá sản thì tôi mất 30%, tôi qua anh kia tôi lấy lại 60%, tôi đâu có lỗ gì đâu, tôi đâu có lỗ đồng bạc xu nào đâu. Chỉ có mấy anh lỗ thôi, mấy anh thế giới tư bản, mấy anh thuộc giới tư bản gạo cội thôi, anh làm chặt thì anh lỗ thôi. Chứ tôi đâu có lỗ đâu, tôi chính phủ tôi đâu có lỗ gì đâu, tôi đứng chính giữa mà, sao tôi lỗ được. Cho dù tiền chảy về bên nào thì tôi vẫn là cái người mà gọi là nắm nhiều tiền nhất, vẫn là cái người mà lấy được nhiều lợi ích nhất. Tại vì sao? Tại vì tôi đứng chính giữa, cả hai bên luôn, cả hai bên làm ăn thì đều phải chấp nhận cái chuyện đó, chứ không thể nào mà nói là gọi là chống đối lại cái chuyện. Thậm chí luôn với vô sản luôn, khi mà các anh chị đầu tư khởi nghiệp cho họ luôn, là các anh chị đã ban bố một cái ơn đức, gọi là cái ơn đức tái sinh cho họ. Tại vì sao? Tại vì ba mẹ họ thì còn chưa cho tiền họ để đi làm ăn nữa, còn các anh chị đã cho tiền họ đi làm ăn. Là các anh chị nghĩ đi, các anh chị còn hơn ba mẹ họ nữa. Và các anh chị cử nhân viên của các anh chị từ chính phủ đó về đó để mà kèm kẹp họ, để mà cho cái doanh nghiệp họ thành công, rồi sau đó lại chia cho họ mấy chục % lợi nhuận. Mà trong khi họ bỏ đồng bạc một xu nữa, thì tôi bảo đảm với các anh chị luôn, họ sẵn sàng bán mạng cho các anh chị luôn. Tức là một cái gì đó nó quá chịu chính nghĩa rồi, và chính họ sẽ ngăn cản được những cái giới tư bản gạo cội làm những cái chuyện giống như là lòn qua sau lưng chính phủ rồi trốn thế. Tại vì họ là doanh nghiệp đa quốc gia mà, họ nhiều nước lắm, họ hoàn toàn có khả năng làm chuyện đó. Họ đánh lừa chính phủ Mỹ mà cả tổng thống Donald Trump là còn phải ngồi nhìn luôn, chứ cũng không làm gì được. Tại vì anh không có bằng chứng, anh biết trốn thế đó mà không có bằng chứng, anh làm sao? Không có bằng chứng anh đâu có bắt người ta được, trừ khi nào anh trên thị trường anh mở ra cho một người khác, nghĩa là có hai người, bên nào làm tầm bậy là bên kia lấy hết, giống vậy đó. Ví như bây giờ đi, Thủ tướng Đức Angela Merkel đã đầu tư qua bên Việt Nam là mở cái thương hiệu xe hơi VinFast đó. Thì như tổng thống chú Trump ông cũng biết đó, cái đó là công nghệ của Đức, nhưng mà tiền là đầu tư là của Việt Nam. Rồi sau lợi ích chia ra 7-3, Việt Nam 7 phần mà nước Đức 3 phần. Tại vì sao? Tại vì là tiền Việt Nam làm hết trơn, nước Đức chỉ có công nghệ thôi. Và đó là một trong những cái vách ngăn cho những cái tập đoàn đa quốc gia như là Toyota hoặc là Mercedes hoặc là Audi rồi đó. Họ không thể nào mà làm tầm bậy được. Họ làm tầm bậy mà bị bắt một lần thôi là ở đây VinFast sẽ hốt hết. VinFast ta cũng sản xuất xe hơi chứ, người ta không phải người ta sản xuất xe bò đâu. Mình xe hơi ta cũng xe hơi, như mình chích thôi, mình bị siết thị trường thôi, ta làm ăn đàng hoàng là ta hốt hết. Phải không? Vì vậy không thể nào mà tận thu được, không thể nào mà tận thu từng đồng từng cắt được. Và cái sách lược mà tận thu đó tới bây giờ là kể như là phế thải rồi, kể như là bỏ rồi, không cách gì mà tận thu được. Người ta đã đưa ra cái trường phái thứ hai rồi. Mà nếu làm tầm bậy thôi là có thể dẫn đến phá sản như chơi. Tại vì không có làm ăn được, người ta siết thị trường rồi làm ăn cái nỗi nào nữa, ta đóng cửa rồi làm ăn gì nữa. Rồi 20 phút rồi để tôi quay video clip kế tiếp.